tất cả 80 người trong trường đều đã bị hệ thống buộc phải làm hài lòng tôi. Xin các chủ thể tuân thủ quy tắc của hệ thống. Cộng 1 điểm thiện cảm sẽ được sống thêm 1 ngày. Thất bại trong việc chinh phục sẽ bị xóa sổ. Lúc này, loa phát thanh lặp lại một cách máy móc, nhưng những kẻ bạo hành khinh thường điều đó. Trên khuôn mặt họ thậm chí còn lộ ra nụ cười khinh bỉ, bởi vì trong mắt họ, tôi chẳng qua chỉ là một con chó để bắt nạt. Ai lại đi làm hài lòng một con chó chứ? Loa phát thanh đưa ra lời cảnh báo cuối cùng, khi độ thiện cảm đạt trừ 100, bạn thật sự sẽ chết đây. Lúc này, bạn cùng phòng của tôi, Liễu Như Yên, kéo tôi đến chiếc bồn cầu dơ bẩn phủ màu vàng nhạt. Búp bê vải, cô lại định chơi trò đùa gì đây? Cô nghĩ chúng tôi là trẻ 3 tuổi sao? Có phải cô đang quá tự cao rồi không? Con giả vờ cảm động nữa chứ, xem ra cô đã sống quá thoải mái rồi. Không biết mình là thứ gì nữa rồi. Xem ra tôi phải dùng nước bồn cầu để rửa sạch não cô. Tôi giãy giụa điên cuồng, mắt đầy hận thù. Tiếng loa phát thanh vang lên lần nữa. Thiện cảm trừ 1, độ thiện cảm hiện tại trừ 100, cảnh báo, chủ thể đã bị đối tượng chinh phục hoàn toàn ghét bỏ. Hãy biến mất ngay lập tức. Liễu Như Yên, hóa thành khói bụi rồi sao? Giây tiếp theo, cô ấy tan biến thành một làn khói đỏ rực trước mặt tất cả mọi người. Không gian xung quanh rung chuyển dữ dội, ánh sáng đỏ phủ kín căn phòng như báo hiệu một lời cảnh tỉnh. Tiếng hét kinh hoàng vang vọng khắp tầng. Nhưng tôi thấy cô ấy chết quá dễ dàng. Bởi vì mỗi lần Liễu Như Yên bắt nạt tôi, cô ấy đều mở livestream để tất cả mọi người chứng kiến hành sáu tàn bạo này. Vì vậy, cô ấy đã thu hút một nhóm người ủng hộ trong trường. Tôi từ từ đứng dậy, đối mặt với camera livestream và nở một nụ cười đầy ám ảnh. Liễu Như Yên là người đầu tiên, vậy người tiếp theo sẽ là ai? Trường học bị hệ thống phong tỏa, trở thành một nhà tù khổng lồ. Tất cả điện thoại đều mất tín hiệu, không thể liên lạc với gia đình, cũng không thể gọi cảnh sát. Mọi người chỉ có thể chờ đợi phán quyết của tôi trong tuyệt vọng. Tôi lạnh lùng hỏi đám học sinh bên dưới. Mọi người đều nghe thấy lời của hệ thống rồi chứ? Hiệu trưởng của học viện Bạo Tàu là một gã béo chọc đầu bóng nhảy, và cũng là người đầu tiên bắt đầu nịnh bợ tôi. Hắn đặt chiếc ghế êm ái của mình xuống dưới chân tôi. Chắc chắn mọi người đều nghe thấy rồi. Nam Mao tiếp tục nói. Thấy không ai trả lời, hắn nghiêm mặt nhắc lại. Này các em có nghe thấy lời của hệ thống không? Sao không ai trả lời? Điếc à? Nói xong, hắn lại nịnh bợ tôi bằng một nụ cười. Chắc chắn mọi người đều nghe thấy rồi. Ngài có chỉ thị gì tiếp theo không? Xin cứ ra lệnh. Giọng nói của hệ thống vang lên đúng lúc. Cộng 1 điểm thiện cảm sẽ được sống thêm 1 ngày. Hiện tại, các chủ thể có thể kiểm tra độ thiện cảm hiện tại của mình. Ngay khi giọng nói điện tử kết thúc, một con số màu đỏ thẫm hiện lên trên đầu mỗi người, tỏa ra một cảm giác bất an. Phần lớn mọi người đều ở mức âm 60, 70, chỉ có vài kẻ cầm đầu bắt nạt tôi đang ở mức nguy hiểm, trừ 99. Sinh mạng của họ nằm trong tay tôi, chỉ cần một ý nghĩ. Nếu tôi muốn, tôi có thể cướp đi mạng sống của họ bất kỳ lúc nào. Như một minh chứng rõ ràng nhất, Nguyệt đến người chứng kiến cái chết của Liễu Như Yên. Nhìn con số trừ 99 lớn trên đầu mình, hoảng loạn lao về phía cổng trường bị sương mù bao phủ. Hệ thống hỏi tôi, ngươi muốn ban cho hắn cái chết như thế nào? Tùy ngươi, miễn là đủ sức răn đe bọn họ. Vừa dứt lời, Minh Nguyệt lại từ từ bước trở vào từ ngoài cổng trường. Những người thân thiết với cậu ta vội chạy tới hỏi. Sao cậu lại quay lại? Không ra được sao? Bên ngoài rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Hồng Nguyệt từ từ ngẩng đầu lên. Cả khuôn mặt hắn giống như sáp nến đang tan chảy, chậm chậm trượt xuống. Hắn theo bản năng đưa tay ra đỡ, nhưng phát hiện cả bàn tay mình cũng đang dần tan chảy, sau đó hóa thành một cây nến. Trên sân trường, tiếng la hét, tiếng chửi rủa vang lên không ngừng. Nhìn những khuôn mặt từng gây ác với tôi, giờ đây lộ rõ vẻ hoảng loạn và sợ hãi, tôi cuối cùng cũng bật cười thỏa mãn. Các bạn thân mến của tôi và các thầy cô kính mến, đây mới chỉ là khởi đầu thôi. Mọi người đừng quá sợ hãi, nếu không thì làm sao sống tiếp những ngày sau này. Sau khi buổi họp kết thúc, tôi vừa chuẩn bị về ký túc xá thì bị Thẩm Anh chặn lại. Việc cậu ta tìm đến tôi là điều nằm trong dự đoán. Dù sao cậu ấy cũng là người bạn thân nhất của tôi mà. Trước khi tôi vào trường, cậu ấy là học sinh nghèo bị bắt nạt trước đó. Cậu ta cẩn thận kết thân với tôi, rồi quay sang đẩy tôi vào tay những kẻ bắt nạt. Và còn có cả một người đàn ông mắc bệnh truyền nhiễm. Uyển Uyển, chúng ta là bạn tốt, đúng không? Vì sự an toàn của tôi,
Cậu hãy ngoan ngoãn nghe lời họ nhé. Nhìn vào vết loét trên cơ thể người đàn ông, tôi hy vọng anh ta sẽ nhớ đến việc khi tôi mới nhập học đã ngăn cản người khác bắt nạt anh ta. Vậy nên hãy tha cho tôi đi. Nhưng Thẩm Anh lắc đầu. Cậu phải nghe lời. Cậu nghe lời thì tôi mới có thể sống sót. Bạn hiểu chứ, hành động này đã thành công làm hài lòng những kẻ bắt nạt. Và anh ta trở thành tay sai của chúng. Nhưng Lâm Hạo được coi là thủ lĩnh đám du côn trong trường. Lời hắn nói ra không ai dám cãi. Giờ hắn thậm chí còn theo Thẩm Anh đến gặp tôi. Uyển Uyển, tôi đến đây để xin lỗi cô. Những chuyện trước đây đều là lỗi của tôi. Chính tôi đã hại bạn mình. Tôi biết cô sẽ không bao giờ tha thứ cho tôi. Tôi chỉ im lặng nhìn hắn diễn trò. Thỉnh thoảng tôi để hệ thống giả vờ, cộng thêm chút thiện cảm cho hắn. Thiện cảm cộng 1, độ thiện cảm hiện tại, trừ 97. Thiện cảm cộng 1, độ thiện cảm hiện tại, trừ 96. Thiện cảm cộng 1, độ thiện cảm hiện tại, trừ 95. Tôi giơ tay chỉ vào Lâm Hạo. Vậy cậu dẫn hắn đến đây làm gì? Anh Hạo muốn đến để tỏ tình với cô. Hắn vốn không giỏi ăn nói. Trước đây luôn thích cô, nhưng lại ngại ngùng không dám nói ra. Vì vậy tôi nghĩ hay là dẫn hắn đến gặp cô. Biết đâu có thể giúp hai người thành đôi. Sự chân thành trên khuôn mặt hắn không giống giả vờ. Nhưng theo như tôi biết, Lâm Hạo bây giờ đã là bạn trai của cô ấy rồi mà. Trước kia Liễu Như Yên đã nhờ Thẩm Anh lừa tôi đến đó. Trong lớp quản lý những kẻ có đời sống riêng tư hỗn loạn là Trần Lâm đến người mắc bệnh truyền nhiễm. Lúc đó, Trần Mà đứng phía sau tôi. Tôi đã dùng Mộ Tử Hằng để đe dọa hắn từ bên hông. Tại sao Liễu Như Yên lại tìm đến cô để làm những điều này với cô? Cô không biết tại sao sao? Liễu Như Yên thích Lâm Hạo. Đây chẳng phải là chuyện mà cả trường đều biết sao? Cô thích Lâm Hạo chính là đối đầu với Liễu Như Yên. Việc cô tìm đến tôi vẫn còn nhẹ đấy. Hắn bật cười ha hả, rồi từ từ tiến lại gần tôi. Mặc dù tôi đang mắc bệnh truyền nhiễm, nhưng tôi rất dịu dàng mà. Cô không muốn thử xem sao à? Không được phép đến gần tôi. Cậu định làm gì thế? Tôi chỉ muốn chơi chút thôi. Lại không muốn ai thiệt mạng. Cô không cho tôi đến gần. Vậy thì tôi sẽ không đến gần nữa. Dù sao thì khi tin tức danh tiếng của cô cũng nổi tiếng rồi. Nhiệm vụ mà Liễu Như Yên giao cũng coi như hoàn thành. Ha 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 ha. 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 Cậu thật sự thích tôi sao? Thật sự, vậy hãy nhanh đồng ý ở bên tôi đi. Rồi cộng thêm chút thiện cảm cho tôi. Muốn tôi đồng ý lời cầu hôn của cậu. Trước tiên hãy quỳ xuống đất và số 99 lần như chó. Sau đó tôi sẽ cân nhắc việc này. Nhưng như vậy vẫn quá dễ dàng cho Lâm Hạo rồi. Tôi gọi toàn bộ giáo viên và học sinh ra sân trường, đảm bảo rằng mọi người đều có thể nhìn thấy khoảnh khắc hắn mất mặt. Tôi ngồi trên chiếc ghế mà hiệu trưởng mang đến, cười lạnh và nói, được rồi, bắt đầu số đi. Nếu âm thanh quá nhỏ, tôi sẽ không nghe thấy đâu nhé. Lâm Hạo nhất quyết không chịu mở miệng. Cuối cùng, Thẩm Anh chạy đến cầu xin tôi. Uyển Uyển, anh Hạo, hắn thật lòng thích cô mà. Sao cô có thể đối xử với hắn như vậy? Vậy nếu hắn thật lòng thích tôi, sao lại không chịu sủa như chó? Một chút thất bại nhỏ nhặt đã phá tan cái gọi là chân tình của hắn dành cho tôi rồi sao? Thẩm Anh nhất thời cứng họng. Lâm Hạo sao có thể để Thẩm Anh chịu thua? Tôi to tiếng lên. Bình thường lúc cậu diễn thuyết trên bục không phải rất to sao? Sao bây giờ lại nhỏ như vậy? Sủa cho ai nghe đây? Lâm Hạo ngước lên nhìn tôi. Trong mắt hắn lộ rõ sự căm hận tận xương tủy. Tiếng hét của hắn ngày càng lớn hơn. Cuối cùng, cả sân trường chỉ còn vang vọng tiếng của hắn. Không nhịn được, tôi phì cười thành tiếng. Có buồn cười. Loại người tự cho mình cao quý hơn người khác, cuối cùng vẫn dễ dàng vứt bỏ nhân phẩm sang một bên. Khi tiếng sổ thứ 99 kết thúc, giọng của Lâm Hạo đã khàn đặc. Giờ ổn chưa? Đồng ý ngay vào ở bên tôi đi. Ai bảo cậu sủa như chó là tôi sẽ ở bên cậu? Cậu giết tôi đi. Làm sao có thể? Chẳng phải chính cậu đã tự nguyện buông bỏ lòng kiêu hãnh dưới sự đáng thương của Thẩm Anh sao? Dù sao, ngay từ đầu, tôi chỉ nói là sẽ cân nhắc việc này, chứ chưa từng hứa đồng ý. Xem đủ trò hề rồi chứ? Xem đủ trò hề rồi chứ? Tôi đứng dậy. Lâm Hạo hôm nay chỉ là một ví dụ. Hắn rất cố gắng. Tôi rất thích. Vừa dứt lời, Lâm Hạo, giọng thông báo của hệ thống vang lên bên tai mỗi người.
Chủ thể Lâm Hạo vì biểu hiện xuất sắc đã thành công lấy lòng chủ nhân. Thiện cảm cộng 15, độ thiện cảm hiện tại trừ 80. Chúc mừng chủ thể Lâm Hạo đã nhận được 15 ngày sống sót. Mời mọi người tiếp tục cố gắng. Khi tỉnh lại, tôi đã bị trói trên một bục cao. Hai tay bị cột chặt ra sau lưng ghế. Tôi ngước mắt nhìn xung quanh. Người đứng sau vụ bắt cóc này là Lâm Hạo và Thẩm Anh. Hai người họ có vẻ mặt lạnh lùng giống nhau. Thấy tôi tỉnh, Lâm Hạo liền cầm mic lên. Các bạn học, quái vật này giờ đã bị chúng ta trói lại. Chỉ cần thiêu chết hắn, tất cả những cơn ác mộng sẽ biến mất hoàn toàn. Dưới sân khấu, một đám đông thầy cô và học sinh hét lớn điên cuồng. Thiêu chết hắn, thiêu chết hắn. Nhưng tôi vẫn im lặng. Từ lúc Lâm Hạo nhờ người bỏ thuốc vào thức ăn của tôi đã biết họ đang lên kế hoạch gì. Việc bị áp đảo một cách đơn phương thì có gì thú vị đâu.